Tất cả 80 người trong trường đều đã bị hệ thống buộc phải làm hài lòng tôi. Xin các chủ thể tuân thủ quy tắc của hệ thống. Cộng 1 điểm thiện cảm sẽ được sống thêm 1 ngày. Thất bại trong việc chinh phục sẽ bị xóa sổ. Lúc này, loa phát thanh lặp lại một cách máy móc, nhưng những kẻ bạo hành khinh thường điều đó. Trên khuôn mặt họ thậm chí còn lộ ra nụ cười khinh bỉ, bởi vì trong mắt họ, tôi chẳng qua chỉ là một con chó để bắt nạt. Ai lại đi làm hài lòng một con chó chứ? Loa phát thanh đưa ra lời cảnh báo cuối cùng, khi độ thiện cảm đạt trừ 100, bạn thật sự sẽ chết đây. Lúc này, bạn cùng phòng của tôi, Liễu Như Yên, kéo tôi đến chiếc bồn cầu dơ bẩn phủ màu vàng nhạt. Búp bê vải, cô lại định chơi trò đùa gì đây? Cô nghĩ chúng tôi là trẻ 3 tuổi sao? Có phải cô đang quá tự cao rồi không? Con giả vờ cảm động nữa chứ, xem ra cô đã sống quá thoải mái rồi. Không biết mình là thứ gì nữa rồi. Xem ra tôi phải dùng nước bồn cầu để rửa sạch não cô. Tôi giãy giụa điên cuồng, mắt đầy hận thù. Tiếng loa phát thanh vang lên lần nữa. Thiện cảm trừ 1, độ thiện cảm hiện tại trừ 100, cảnh báo, chủ thể đã bị đối tượng chinh phục hoàn toàn ghét bỏ. Hãy biến mất ngay lập tức. Liễu Như Yên hóa thành khói bụi rồi sao? Giây tiếp theo, cô ấy tan biến thành một làn khói đỏ rực trước mặt tất cả mọi người. Không gian xung quanh rung chuyển dữ dội, ánh sáng đỏ phủ kín căn phòng như báo hiệu một lời cảnh tỉnh. Tiếng hét kinh hoàng vang vọng khắp tầng. Nhưng tôi thấy cô ấy chết quá dễ dàng. Bởi vì mỗi lần Liễu Như Yên bắt nạt tôi, cô ấy đều mở livestream để tất cả mọi người chứng kiến hành sáu tàn bạo này. Vì vậy, cô ấy đã thu hút một nhóm người ủng hộ trong trường. Tôi từ từ đứng dậy, đối mặt với camera livestream và nở một nụ cười đầy ám ảnh. Liễu Như Yên là người đầu tiên, vậy người tiếp theo sẽ là ai? Trường học bị hệ thống phong tỏa, trở thành một nhà tù khổng lồ. Tất cả điện thoại đều mất tín hiệu, không thể liên lạc với gia đình, cũng không thể gọi cảnh sát. Mọi người chỉ có thể chờ đợi phán quyết của tôi trong tuyệt vọng. Tôi lạnh lùng hỏi đám học sinh bên dưới. Mọi người đều nghe thấy lời của hệ thống rồi chứ? Hiệu trưởng của học viện Bạo Tẩu là một gã béo chọc đầu bóng nhảy, và cũng là người đầu tiên bắt đầu nịnh bợ tôi. Hắn đặt chiếc ghế êm ái của mình xuống dưới chân tôi. Chắc chắn mọi người đều nghe thấy rồi. Nam Mao tiếp tục nói. Thấy không ai trả lời, hắn nghiêm mặt nhắc lại. Này các em có nghe thấy lời của hệ thống không? Sao không ai trả lời? Điếc à? Nói xong, hắn lại nịnh bợ tôi bằng một nụ cười. Chắc chắn mọi người đều nghe thấy rồi. Ngài có chỉ thị gì tiếp theo không? Xin cứ ra lệnh. Giọng nói của hệ thống vang lên đúng lúc. Cộng 1 điểm thiện cảm sẽ được sống thêm 1 ngày. Hiện tại, các chủ thể có thể kiểm tra độ